Chào cả nhà, lại là mình, ong bên phim đây. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một hành trình Giáng sinh đầy kịch tính trong Red One, mật mã đỏ. Ông già Noel năm nào cũng miệt mài phát quà, nhưng năm nay ông lại phải đối mặt với một kẻ thù không đội trời chung, bà phù thủy Giáng sinh. Bà ta không những xấu xí mà còn có tham vọng khủng khiếp, giam giữ tất cả những đứa trẻ hư vào một quả cầu thủy tinh. Nghe là thấy căng rồi đó, nhưng liệu bà ta có thành công hay không? Hãy cùng mình hóng biến ngay nào. Câu chuyện bắt đầu vào một đêm Giáng sinh bình yên như mọi năm, nhưng đâu đó trong một góc nhỏ, Jack, cậu nhóc tinh nghịch vô tình đụng phải Rick, người chú của mình. Trong một pha xử lý cồng kềnh, một chiếc chìa khóa bí ẩn rơi đúng vào tay Jack, và như một kịch bản không thể glitch hơn, cậu nhóc tò mò mở ra một căn phòng bí mật. Cảnh tượng trước mắt khiến cả đám trẻ sững sờ, bên trong là cả kho quà Giáng sinh khổng lồ. Quá tự tin vào tài năng thám tử của mình, Jack vỗ ngực tuyên bố có thể tìm được bất cứ thứ gì cậu muốn. Nhưng một câu hỏi vu vơ từ ai đó khiến không khí trùng xuống, vậy sao cậu không tìm thấy cha mình? Nhắc đến vết thương lòng, Jack nổi nóng và chuẩn bị xử đẹp kẻ đã chọc ngoáy chuyện riêng tư. May mà Rick kịp thời xuất hiện, can ngăn tình hình trước khi nó trở thành một trận chiến mini trong đêm Noel. Rick không trách mắng đứa cháu nghịch ngợm mà còn cố gắng thuyết phục rằng ông già Noel có thật và đêm nay ông sẽ đến để trao quà cho những đứa trẻ ngoan. Nhưng Jack không dễ bị dụ dỗ như vậy, cậu chẳng tin vào những chú tuần lộc biết bay hay một ông già mặc đồ đỏ có thể chui vào ống khói. 30 năm sau, thời gian thấm thoát thoi đưa, cậu nhóc Jack năm nào giờ đã hóa thành một thanh niên ngoài ba, bất cần đời với bộ kỹ năng tiểu đạo trích đỉnh cao. Trộm vặt không chỉ là sở thích mà còn là phong cách sống. Chưa kịp uống cà phê sáng, xin lỗi, Jack đã tiện tay thó mất. Cầm tờ báo hóng tin nóng, Jack cũng lấy luôn trong một nốt nhạc. Nhưng hôm nay, mục tiêu của anh không chỉ dừng lại ở những phi vụ nhỏ lẻ, mà chính là cơ quan giám sát và phục hồi thần thoại, Mora, nơi nắm giữ những bí mật của thế giới thần thoại. Phi tang thẻ vào thùng rác, anh rời đi như chưa có chuyện gì xảy ra. Chỉ trong vài phút, Jack đã thành công đánh cắp dữ liệu từ một tổ chức bí mật hàng đầu thế giới. Mà ngẫm lại, ngay cả tờ báo của ông chú đầu phố cũng không thoát khỏi tay anh thì bảo sao Mora có thể an toàn được cơ chứ? Tại một trung tâm thương mại rực rỡ ánh đèn, không khí Giáng sinh sôi động hơn bao giờ hết. Người người chen chúc, tranh nhau từng món đồ giảm giá như thể đây là cuộc chiến sống còn. Trong góc khán đài, ông già Noel vẫn đang thoải mái trò chuyện với lũ trẻ, không hề hay biết đằng sau lưng mình, Callum Rip, đội trưởng đội an ninh, đang căng mắt quét từng góc để đảm bảo an toàn. Callum có biệt tài phát hiện mọi thể loại trộm vặt, từ kẻ lén lút trông kẹo, người năm nay quẩy nến, đến những gia đình tử tế mang quà đến tặng ông già Noel. Nhưng không gì có thể qua được hàng rào kiểm duyệt gắt gao của Callum. Mọi thứ đang diễn ra suôn sẻ thì bỗng dưng xuất hiện một top cơ chuyên livestream bát nháo. Hắn quay thẳng mặt ông già Noel để ké phim, nhưng ngay lập tức bị Callum nhắc nhở. Gã này liền vớt phát rằng mình muốn tặng áo cho ông, rồi tiện tay ném thẳng vào mặt ông già Noel. Callum chẳng buồn đôi co với kẻ tứ chi phát triển nhưng não hạn chế này, chỉ lẳng lặng đuổi hắn đi cho đỡ phiền phức. Cuối ngày, nhiệm vụ hoàn tất, đến lúc về nhà, đội an ninh hộ tống ông già Noel đến căn cứ bí mật, nơi được bảo vệ chẳng kém gì một khu quân sự. Callum và ông già Noel bước lên xe, cánh cửa vừa đóng lại, bên ngoài tuyết trắng xóa. Hai chiếc máy bay trinh sát được phóng đi trước để đảm bảo an toàn. Khi tín hiệu clear, cỗ xe tuần lộc bắt đầu chạy lấy đà, ánh sáng trên sừng dần chuyển sang màu xanh, mở ra một con đường đặc biệt trên không trung. Theo lệnh của ông già Noel, đoàn xe vượt thời không, hướng thẳng đến Bắc Cực, rồi biến mất giữa bầu trời. Trong khi đó, tại phòng điều khiển bí mật, Jack, tay trộm vặt chính hiệu, đang ngồi rung đùi ăn mì, mắt dán vào màn hình radar. Đột nhiên, hệ thống báo hiệu rằng mục tiêu đã xuất hiện. Chưa kịp vui mừng vì kế hoạch đang tiến triển thuận lợi, Jack lại tụt mood ngay lập tức khi đội thi đấu mà anh yêu thích vừa thua trận. Tâm trạng anh lúc này lên xuống thất thường hơn cả giá vàng. Tại Bắc Cực, ông già Noel chính thức trở về nhà. Cỗ xe xuyên qua hệ thống màn chắn băng, tiến vào một khu phức hợp khổng lồ, chính là nơi ở và xưởng quà Giáng sinh của ông. Cả nghìn yêu tinh đang bận rộn đóng gói quà tặng, vợ ông cũng tất bật sắp xếp mọi thứ cho đêm phát quà sắp tới. Không khí hối hả, rộn ràng, nhưng không tránh khỏi một vài rắc rối nhỏ khiến mọi người điên cả đầu. Đặc vụ Garcia, gấu Bắc Cực chính hiệu, cấp dưới của Callum, đến báo cáo tình hình. Dây chuyền sản xuất gặp trục trặc, khiến tiến độ bị chậm lại. Trong khi mọi người đang lo sốt vó, thì ông già Noel có vẻ chẳng mấy quan tâm. Ông thản nhiên rẽ hướng vào phòng gym bí mật, quyết tâm độ body giữ sức khỏe cho đêm phát quà siêu căng thẳng sắp tới. Một lúc sau, Callum bước vào phòng, trên tay cầm một phong thư. Vẻ mặt anh đầy quyết tâm, sau chuyến phát quà lần này, anh sẽ nghỉ việc. Ông già Noel thoáng sững lại, nhưng không vội từ chối mà nhờ Callum giúp mình tập luyện trước đã. Vừa tập, ông vừa hỏi lý do vì sao Callum lại đưa ra quyết định này. Callum trầm ngâm một lúc rồi đáp, nhiều năm qua, anh gắn bó với công việc này không chỉ vì trách nhiệm mà còn vì tình yêu dành cho lũ trẻ. Nhưng càng ngày, anh càng mất niềm tin, danh sách trẻ hư ngày một dài ra với tốc độ chóng mặt, chứng tỏ hành vi hư hỏng trên thế giới đang gia tăng không kiểm soát. Điều đó khiến anh vỡ mộng và chẳng còn động lực tiếp tục công việc này nữa. Ông già Noel cố gắng thuyết phục Callum ở lại, nhưng vô ích. Cuối cùng, họ quyết định cùng nhau ăn một bữa bánh cuối cùng trước khi chia tay, hoàn toàn không hay biết bên ngoài, một nhóm người bí ẩn đang âm thầm phá hủy bức tường của căn cứ. Sau cuộc trò chuyện, Callum rảo bước quanh thành phố, lặng lẽ ngắm nhìn nơi này lần cuối. Nhưng khi ngang qua phòng làm việc của ông già Noel, anh chợt nhận ra điều bất thường, đèn liên tục chớp nháy. Nghĩ rằng hệ thống điện gặp vấn đề, anh lập tức báo cho nhân viên kỹ thuật, nhưng họ kiểm tra và khẳng định mọi thứ vẫn bình thường. Chỉ 2 giây sau, toàn bộ ánh đèn tắt hẳn. Cảm giác bất an dâng trào, Callum nhanh chóng liên lạc với mọi người, nhưng chẳng ai biết ông già Noel đang ở đâu. Linh tính có chuyện chẳng lành, anh lập tức lao lên tầng, đẩy mạnh cánh cửa phòng ngủ. Trước mắt anh là một cảnh tượng hỗn loạn, ly sữa bị đổ tung tóe trên sàn, cửa sổ mở toang. Không chần chừ, Callum lao vội ra ban công,
Dưới lớp tuyết dày, một chiếc xe trượt tuyết đang vội vã rời đi. Không kịp suy nghĩ, anh nhảy ra ngoài, đu bám vào mái nhà rồi lao nhanh theo dấu vết. Đồng thời, anh ra lệnh cho đội an ninh điều động 2 chiếc xe bám sát mục tiêu. Nhưng kẻ bắt cóc không dễ đối phó, chiếc xe trượt tuyết kia không chỉ tăng tốc mà còn liên tục ném đủ thứ vật cản trên đường đi. Can Lùm nghiến răng, đôi mắt ánh lên sự quyết tâm. Dù có chuyện gì xảy ra đi nữa, anh cũng không thể để ông già Noel rơi vào tay kẻ xấu. Một vụ tai nạn kinh hoàng xảy ra, khiến 2 chiếc xe của Can Lùm lật tung, nhưng anh không dễ bị hạ gục. Ngay khoảnh khắc đó, Can Lùm nhảy xuống, trượt trên đường dây, rồi phi thân đu bám thành công vào càng một chiếc trực thăng. Với phản xạ cực nhanh, anh bám lên nóc chiếc xe của bọn đột nhập. Nhưng lũ này không phải tay mơ, chúng lập tức đâm thẳng vào chân cầu, buộc Can Lùm phải nhảy ra để tránh cú va chạm. Vừa tiếp đất, không chút chần chừ, anh rút từ túi quần ra một chiếc xe mini, nhấn nút phóng to. Chiếc mô tô siêu ngầu xuất hiện, Can Lùm lập tức phóng xe lao theo kẻ địch. Hai bên truy đuổi nhau kịch liệt qua những con đường phủ đầy tuyết, cho đến khi những chấn động mạnh làm cả ngọn núi tuyết sụp đổ. Can Lùm kịp thời thoát khỏi đống tuyết vùi lấp, nhanh chóng thu nhỏ mô tô và chạy đến kiểm tra chiếc xe của bọn bắt cóc. Nhưng một bất ngờ khác chờ đợi anh, chiếc xe hoàn toàn trống rỗng. Hóa ra đây chỉ là một mồi nhử. Chiếc xe này được điều khiển từ xa, trong khi tên cầm đầu thực sự vẫn đang an toàn trên chiếc trực thăng kia. Khoảng cách quá xa, Can Lùm chỉ có thể bất lực nhìn chúng biến mất vào màn đêm. Không còn lựa chọn nào khác, anh lập tức quay trở lại phòng điều khiển, báo cáo vụ bắt cóc với giám đốc Mora, Joe Harlow. Tình hình đang vô cùng căng thẳng, chỉ còn 24 giờ nữa là đến Giáng sinh, nhưng người quan trọng nhất, ông già Noel, lại biến mất. Cuộc điều tra nhanh chóng tiết lộ rằng bọn tội phạm đã dùng đèn plasma nguyên tử để khoan một lỗ trên tường chắn bảo vệ, sau đó huy động 8 đến 10 tên cướp, dùng xe bọc thép làm mồi nhử, rồi rút lui bằng trực thăng. Và điều đáng ngờ hơn cả, ai đó đã hack hệ thống giám sát địa chấn liên lục địa. Chỉ có một kẻ có khả năng làm được chuyện này, Jack O'Malley. Hắn ta là một tin tặc mũ đen khét tiếng, chuyên nhận tiền để tìm kiếm bất cứ thứ gì trên thế giới. Trong khi mọi người đang đau đầu vì Jack, thì gã lại đang xỉn quắc cần câu trong bồn tắm. Đúng lúc đó, điện thoại của hắn đổ chuông, là Olivia, vợ cũ của Jack. Olivia, một y tá tận tâm, đang gặp rắc rối. Chồng hiện tại của cô quá bận, không thể đến đón con trai chung của cô và Jack. Và dù không muốn chút nào, Olivia buộc phải gọi cho người duy nhất còn lại có thể giúp, tên chồng cũ lầy lội, vô trách nhiệm và đang say bí tỉ của mình. Jack mang bộ dạng lếch thếch đến trường đón con trai. Hôm nay, thằng bé bị khiển trách vì quậy phá bạn bè nên mới phải về sớm. Jack trách con vài câu, nhưng cậu nhóc chỉ nhún vai nói, ăn miếng, trả miếng thôi mà. Sau đó, con trai của Jack ngỏ lời mời cha đến tham dự buổi biểu diễn của cậu ở trường, nhưng có vẻ như Jack chẳng mấy quan tâm. Về đến nhà, Olivia khẽ thở dài, cô nói với Jack rằng con trai họ đang bước vào tuổi nổi loạn, mong anh có thể dành nhiều thời gian để gần gũi và tâm sự với con hơn. Nhưng Jack chỉ viện cớ bận công việc rồi lảng tránh. Trên đường về, Jack có cảm giác bị theo dõi. Anh liếc nhìn xung quanh nhưng không thấy gì bất thường nên cũng không nghĩ nhiều. Tuy nhiên, khi đến cửa nhà, anh thoáng thấy một bóng đen qua khe cửa. Cảnh giác cao độ, anh chuẩn bị tinh thần ứng chiến. Nhưng trước khi kịp làm gì, một kẻ khả nghi từ phía sau đã tấn công. Jack lập tức phản công, cả hai lao vào một trận chiến ác liệt. Cú va chạm khiến họ ngã vào trong nhà, nơi Jack phát hiện có rất nhiều lính đặc nhiệm trang bị vũ khí đầy đủ đang chờ sẵn. Không hề hoảng sợ, anh nhanh chóng tìm cách tháo chạy. Anh phóng qua cửa sổ, nhảy sang mái nhà đối diện, trượt xuống đất bằng đường ống thoát nước. Đáp xuống mặt đất an toàn, anh ung dung bước đi, tự tin rằng mình đã thoát thân gọn gàng trong phút chốc. Nhưng đúng lúc anh vừa mở cửa sau, một người phụ nữ đã đứng chờ sẵn từ bao giờ. Một lúc sau, Jack lại bị đánh thức bằng chính phương pháp cũ, một cú trích điện nữa. Lần này, anh tỉnh dậy thấy mình đang bị trói chặt trên ghế, trước mặt là một người phụ nữ đầy khí chất mạnh mẽ. Đó là Deal, đặc vụ cấp cao của tổ chức Mora. Cô lạnh lùng tra hỏi về kẻ đứng sau vụ bắt cóc, nhưng Jack chỉ nhún vai, tỏ vẻ bất lực. Tôi chỉ là người làm thuê thôi. Website của tôi mã hóa toàn bộ thông tin khách hàng, ngay cả tôi cũng không biết ai đã thuê mình. Thấy không moi được gì từ tên hacker ngốc nghếch này, Deal quyết định đóng gói Jack và đưa về tổng hành dinh của Mora. Trên đường đi, cô giới thiệu sơ qua về tổ chức và nhiệm vụ họ đang làm, nhưng dĩ nhiên, Jack chẳng tin lấy một chữ. Cô đang bảo tôi tin rằng mấy thứ kiểu như Bigfoot hay quái vật hồ Loch Ness là có thật à? Jack cười khẩy, bỡn cợt. Deal không đáp, chỉ dẫn anh đi tham quan một vòng trụ sở. Chẳng bao lâu sau, Jack suýt tè ra quần khi tận mắt chứng kiến một con ngựa phun lửa, một quả bí ngô ma quái đang lơ lửng giữa không trung và thậm chí cả một người không đầu đang đọc báo. Khi anh còn đang hoang mang không biết mình có đang phê thuốc hay không, Deal nghiêm túc nói: lúc 11 giờ đêm hôm qua, một nhóm người đã tấn công Bắc Cực và bắt cóc ông già Noel, và kẻ cung cấp thông tin về vị trí của ông ấy chính là cậu, Jack. Nhưng điều duy nhất mà Jack quan tâm lúc này là, khoan đã, ý cô là ông già Noel có thật á? Cùng lúc đó, Can Lùm hùng hổ bước vào, anh không tin lời khai của Jack và lập tức cử đặc vụ gấu Bắc Cực ra chào hỏi một cách đầy bạo lực. Jack còn chưa kịp thanh minh, đã bị một cú đấm trời giáng khiến anh bật ngửa khỏi ghế. Deal vội can ngăn, đề nghị cho Jack đi theo hỗ trợ trong nhiệm vụ giải cứu. Lúc này, Jack mới khai ra một thông tin quan trọng, anh biết danh tính của người thuê mình. Mặc dù không rõ chính xác chúng ở đâu, nhưng anh đã lén cài một con chip theo dõi lên hệ thống của chúng. Nghe vậy, Deal lập tức đề nghị, chúng tôi sẽ trả gấp đôi số tiền cậu nhận được để cậu giúp chúng tôi truy tìm vị trí của chúng. Jack thấy thời cơ đến, bèn được nước hét giá, gấp 3. Nhưng ngay khi đặc vụ gấu nhe răng gầm gừ một cái, Jack liền đổi giọng, gấp 2 cũng được, không thành vấn đề. Trong một nơi bí ẩn nào đó, sau một khoảng thời gian bị bắt cóc, ông già Noel dần tỉnh lại. Trước mắt ông là một cô gái trẻ có mái tóc bạc lạnh lùng, Rilla. Cô ta đang cầm cuốn sổ danh sách trẻ em của ông già Noel. Thế giới này ngày càng hỗn loạn,
đám người xấu chẳng còn biết sợ thứ gì cả. Ông vẫn cứ kiên nhẫn tha thứ cho bọn chúng ư? Rilla lên tiếng, giọng lạnh lẽo. Cô ta tin rằng mình có thể khiến thế giới trở nên tốt đẹp hơn bằng cách trừng trị những kẻ xấu, và để làm được điều đó, cô cần nguồn năng lượng đặc biệt của ông già Noel. Không chần chừ, Rilla khởi động cỗ máy khổng lồ, những tia sáng đỏ rực từ từ hút lấy năng lượng từ cơ thể ông già Noel. Sức lực ông dần cạn kiệt, đôi mắt lịm đi trước khi mất hoàn toàn ý thức. Cùng lúc đó, Callum và Jack đang có mặt tại một trung tâm thương mại, chuẩn bị cho cuộc hành trình tìm kiếm ông già Noel. Callum lấy bất cứ thứ gì có vẻ hữu dụng, còn Jack thì chỉ chăm chăm vào mấy chiếc xe mô hình. Sau đó, họ bước vào một căn phòng nhỏ trông chẳng có gì đặc biệt, nhưng ngay khi cánh cửa đóng lại, không gian xung quanh lập tức biến đổi. Họ đã được dịch chuyển đến một trạm trung chuyển đặc biệt, một phần trong hệ thống mạng lưới cực Bắc. Callum lấy ra chiếc xe mô hình mà Jack vừa trôn từ trung tâm thương mại, nhấn một nút trên tay áo và chiếc xe ngay lập tức phóng to thành một siêu xe hoành tráng. Jack trợn mắt kinh ngạc. Đây là công nghệ gì thế này? Vậy là tôi có thể mua siêu xe giá chỉ vài đô la à? Trên đường đi, Jack tò mò hỏi Callum, anh là vệ sĩ của ông già Noel à? Callum chỉ cười nhẹ, cũng có thể coi là vậy. Nhưng Jack nhún vai, cũng bình thường thôi mà, có gì đâu ghê gớm. Callum nhíu mày, bảo vệ ông già Noel chính là bảo vệ niềm tin của trẻ em trên toàn thế giới, đó là một nhiệm vụ vô cùng quan trọng. Trong lúc họ tiến hành cuộc điều tra, Rilla cũng đang thực hiện kế hoạch của mình. Cô ta lấy ra một quả cầu băng tử đặc biệt, cẩn thận đặt nó vào cỗ máy. Khi cỗ máy khởi động, quả cầu bắt đầu hấp thụ nguồn năng lượng sao chép từ ông già Noel. Đôi mắt Rilla lóe lên sự quyết tâm. Đã đến lúc hành động. Mục tiêu đầu tiên, Aaron ABC. Jack và Callum lần theo định vị của Jack đến một hòn đảo nghỉ dưỡng, nơi những kẻ đã mua thông tin từ anh ta đang ẩn náu. Không mất quá lâu để họ phát hiện một nhóm đàn ông xăm trổ khả nghi. Callum lập tức đi đến tiếp cận, mặc cho Jack cố gắng kéo lại. Này, khoan đã, chúng ta chỉ có 2 người thôi, nếu làm ẩu sẽ bị đánh nhiều xương đấy. Nhưng đã quá muộn, một tên trong bọn lập tức ra tay, tóm lấy cổ Callum từ phía sau. Tuy nhiên, ngay khi hắn siết chặt, cơ thể Callum đột nhiên biến mất. Bằng kỹ năng thu nhỏ đặc biệt của mình, anh ta ngay lập tức lẩn tránh, chạy vòng quanh rồi tung một cú đấm vào hạ thể của tên kia. Ngay lúc đó, một người đàn ông khác bước ra. Hắn ta có vẻ là ông chủ của nhóm này, Hector. Callum tiến đến, gằn giọng hỏi, ai đã mua thông tin từ mày? Nhưng Hector không hề tỏ ra sợ hãi. Lúc này, Jack quyết định dùng tài ăn nói của mình. Anh ta khua môi múa mép, đánh trúng tâm lý của Hector. Kết quả, Hector thừa nhận hắn chỉ là một kẻ môi giới. Thông tin mà hắn bán ra đã rơi vào tay một thế lực hắc ám kinh khủng đến mức chính hắn cũng không dám nhắc tên. Tình thế trên đảo nhanh chóng trở nên hỗn loạn sau khi Jack vô tình đọc to cái tên Rilla. Ngay lập tức, cô ta nghe thấy và phản ứng theo cách không ai ngờ tới, đôi mắt bỗng phát sáng, thân hình biến đổi, không còn dáng vẻ thân thiện khi nãy. Callum lập tức đeo kính truyền tin cho Joe, nhưng chưa kịp nhận phản hồi, Hector, người môi giới thông tin, bỗng run bần bật, cơ thể hắn nghiêng về phía trước một góc 45 độ so với mặt đất, rõ ràng Rilla đã chiếm hữu hắn. Qua cơ thể của Hector, Rilla cất giọng đầy uy quyền, gọi rõ tên và chức vụ của Callum, đồng thời xưng danh bản thân. Joe ở đầu dây bên kia ngay lập tức nhận ra danh tính thật sự của Rilla, phù thủy Giáng sinh, một kẻ cực đoan có sức mạnh kinh hoàng. Rilla tuyên bố rằng vào ngày mai, khi Giáng sinh kết thúc, cô ta sẽ quét sạch những kẻ có tên trong danh sách trẻ hư để thế giới trở nên tốt đẹp hơn. Sau đó, cô ta sẽ thả ông già Noel. Vừa dứt lời, Rilla biến mất, bỏ lại Hector đổ gục xuống cát mà không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Chưa kịp định thần, từ dưới biển bất ngờ một chiếc xe kem khổng lồ trồi lên. Khi thùng xe mở ra, 3 con quái vật người tuyết lao ra ngoài. Chúng không phải những người tuyết dễ thương của mùa đông mà là những thực thể kinh dị với ánh mắt rực đỏ. Chúng ném những quả cầu tuyết kỳ lạ và bất cứ ai bị chúng đều lập tức đóng băng. Dân trên đảo hoảng loạn tháo chạy, Jack, Callum và Hector cũng nhanh chóng chạy trốn, nhưng có vẻ bọn quái vật chỉ nhắm đến 3 người họ. Callum lúc này dùng ghế bổ mạnh vào một con quái vật, chém đuôi nó ra, nhưng chẳng mấy chốc, nó đã tự tái tạo lại và tiếp tục tấn công. Jack nảy ra một ý tưởng, anh lao thẳng vào bếp của khu nghỉ dưỡng, dí đầu một con quái vật vào lò nướng, nhưng nó lập tức chuyển mắt mũi của mình sang chỗ khác, rồi dùng một cú hất tay khiến Jack bay thẳng lên trần nhà. Trong khi đó, Callum cố leo lên người tuyết để đánh vào điểm yếu của nó, nhưng vừa nhảy lên đã bị quái vật hất văng đi xa. Hector, vốn định chuồn, cũng không thoát được số kiếp xui xẻo. Callum lúc này đang bị con người tuyết túm cổ, đấm đạp gì thì nó cũng không chịu buông anh ra. May thay, ma xui quỷ khiến kiểu gì, Callum lại làm rơi cái mũi của con người tuyết, khiến nó về với các cụ ngay và luôn. Jack, nổi điên sau khi bị đánh bay khắp nơi, liền chọc thủng bình ga, ném thẳng vào người một con quái vật và bật lửa. Một vụ nổ lớn thổi bay cái mũi của nó, khiến nó biến mất hoàn toàn, nhưng còn một con cuối cùng. Jack cố chạy về phía hồ bơi để thoát thân, nhưng vẫn bị nó đóng băng một chân. Con quái vật từ từ tiến tới, chuẩn bị kết liễu anh, nhưng ngay lúc đó, Callum đã kịp lao đến, giật mạnh cái mũi cà rốt của nó ra, cứu Jack thoát khỏi ngồi xe lăn cả đời. Trong lúc đó, tay sai của phù thủy Grella đang thực hiện kế hoạch bắt hết những kẻ hư hỏng trên toàn thế giới. Bất cứ kẻ nào sống bẩn, sống chó, khiến môi trường khó chịu, đều sẽ nhận được một hộp quà, bên trong là một quả pha lê, sờ vào là bị nhốt luôn trong đó, khỏi đầu thai. Phù thủy Grella ra lệnh phát tán quả cầu ra khắp thế giới, hủy diệt bọn sống chó, không cho chúng nó đẻ trứng. Lúc này, ở chỗ Callum và Jack, sau khi hạ được lũ người tuyết, nhưng rất tiếc cái thằng chỉ điểm đã bị đóng băng mất, nên giờ cả lũ đang tìm cách để biết được chỗ mụ phù thủy trốn. Tính toán đủ kiểu cũng không còn cách nào. Callum nói chỉ còn một cách, đó là tìm đến em trai của ông già Noel. Jack ớ người, what the hell, ông già Noel có cả em trai luôn ấy hả? Chốt phương án, Jack và Callum đến cánh cửa không gian tại shop đồ chơi.
Lúc đó, vợ cũ của Jack gọi điện, nói rằng anh nên đến buổi hòa nhạc của Dylan, con trai anh, vì nó rất mong bố đến xem, nhưng Jack nói rằng mình đang bận việc và vô tình đã khiến cậu bé bị tổn thương. Trên xe, Callum đã nghe thấy câu chuyện và khuyên Jack rằng con cái không đòi hỏi quá nhiều ở cha mẹ, thứ chúng muốn chỉ là sự quan tâm chú ý từ cha mẹ mà thôi. Lời khuyên này của Callum vô tình đã giúp Jack hiểu ra điều gì đó. Đến cánh cổng di chuyển trong nghĩa trang, Jack hỏi Callum, em trai của ông già Noel là ai? Giữa họ đã xảy ra chuyện gì? Tại sao khi nói đến người đó, Sue và Callum lại có vẻ ái ngại đến thế? Callum kể lại, em trai của ông già Noel tên là Krampus. Khi xưa, họ đã làm việc cùng nhau. Ông già Noel chịu trách nhiệm tặng quà cho những đứa trẻ, còn Krampus thì quan sát chúng. Theo thời gian, những đứa trẻ hư dần nhiều hơn. Krampus nghĩ rằng nên trừng phạt để răn đe chúng, nhưng ông già Noel không đồng ý điều đó. Một trận cãi vã đã xảy ra và từ đó Krampus bỏ đi, tự mình trừng phạt những đứa trẻ hư theo ý của mình. Bước qua cánh cổng, Jack dùng mình trước một tòa lâu đài u ám, trước cửa là hai con chó lai tắc kè, khỏi bàn cũng biết rằng chúng không cắn người đâu. Callum biến món đồ chơi thành chú gà o, rồi xui chú gà đó ra cả khịa gọi đòn hai con chó hiền lành kia. Thoát được hai chú chó hiền lành, giờ lại đến thanh niên Jack báo đời. Khi thấy hòm vàng có vẻ ngon ăn, ông tướng lập tức thó vài xu, thế là cả hai được bế thẳng vào đồn. Callum lúc này kiểu, Jack ơi tao lại mày, sang Việt Nam làm vì tinh tú đi. Sau đó, hai thanh niên được bế thẳng đến gặp Krampus, em trai của ông già Noel. Lúc này, Krampus đang mở một hội thi tát, tức là hai người sẽ tát nhau SML, đứa nào còn đứng vững cuối cùng thì là người thắng. Callum nói rằng, có chúa may ra tát ngất được con dê ấy. Hắn chưa bao giờ thua cái trò này đâu, ngay cả ông già Noel cũng SML thôi. Nhìn thấy Callum, Krampus tiến lên và nói, chào ông bạn chọc, và thằng ôn nào đây? Sao ông dẫn cái thằng ất ơ này vào nhà tôi? Callum kể lại mọi chuyện và nói rằng muốn nhờ Krampus cùng đi cứu ông già Noel. Nhưng đáp lại, Krampus chỉ cười nhạo và nói rằng, ta và lão ấy giờ không liên quan đến nhau nữa, dù tất nhiên ta biết lão bị nhốt ở đâu, nhưng còn lâu ta mới nói. Đúng lúc ấy, thiên tài mõm lông Jack lại cất tiếng ngáy, thế nếu ông bị vào SML trong cuộc thi tát, ông sẽ theo bọn tôi đúng không? Lên sàn đi, ngài Callum đây sẽ tát bỏ mẹ ông luôn. Krampus nghe thấy lời thách đấu thì mắt sáng như sao, vì rất lâu rồi chưa có ai dám thách đấu lão ta. Còn Callum thì nhìn Jack theo kiểu, mày thật sự muốn tao bị giết đến thế hả thằng bạn mõm nhôn này? Vậy là anh chọc và anh dê lên sàn. Krampus nhường cho Callum tát trước, biết là được ăn cả, ngã ngồi xe lăn. Callum lấy hết sức bình sinh, tát cho Krampus một phát cũng tương đối ra gì. Thế mà cái mặt lão vẫn nhơn nhơn. Rồi Krampus nói, đến lượt mình nhé bạn à. Krampus đưa tay to gấp đôi cái đầu Callum, rồi hít một hơi, vung tay một phát cái đành. Jack liền chạy lại, alo alo, còn thở không bạn ơi? Callum lắp bắp, mày ơi éo ổn rồi, hình như tao ẻ cả da quần luôn. Sang đến hiệp 2, Callum giờ nhìn số 1 thành số 111 luôn rồi. Vừa lấy đà, Callum vừa lẩm bẩm, kính cẩn nghiêng mình, con xin quỳ lạy thánh quan âm. Đúng lúc đó, thằng bạn Jack thó ở đâu được cái găng tay trợ lực, lắp vào tay Callum. Và thế là, đốt, Krampus lần đầu tiên quỳ hôn đất mẹ, như ngày mới sinh. Ngay lập tức, Callum biến ra hai con robot đồ chơi khổng lồ, đấm bay hết đám lính canh, cả hai nhanh chóng chạy ra ngoài thoát thân. Trên đường lái xe về cổng dịch chuyển, Callum và Jack bị mụ phù thủy thả chiếc đàn piano chặn đường, cùng lời nhắn cho Jack rằng con anh đã bị mụ ta bắt. Jack không nghĩ nhiều, lập tức tóm vào quả cầu để đến chỗ con trai. Trước khi biến mất, Jack nói với Callum, hãy tìm tôi và thằng bé, anh làm được mà. Vừa lái xe về trụ sở, Callum vừa gọi cho Sue kể mọi chuyện. May mắn thay, Sue truy vết theo con chip gắn vào người Jack, nên cuối cùng đã biết vị trí của mụ phù thủy ở đâu. Hóa ra, mụ ta không đi đâu cả, mà ở ngay bên dưới hầm của nhà ông già Noel. Bọn chúng đã lẩn trốn ở đó ngay từ đầu. Ngay lập tức, Sue và Callum trở về căn cứ. Callum bắt gặp một tên đang giả dạng, đấm cho nó một phát SML luôn. Trong lúc đó, hai cha con Jack ngồi tâm sự với nhau. Những chia sẻ của cậu con trai đã khiến Jack hiểu ra những sai lầm của mình. Nhờ vậy, phép thuật trong quả cầu đã mất hiệu nghiệm vỡ tan, giúp hai cha con thoát ra ngoài. Đúng lúc ấy Callum và Sue cũng xuống đến nơi, nhưng vừa thấy mặt thằng bạn Jack, Callum đè ngửa ra định tọng một đấm vào mồm, vì anh tưởng Jack là bọn lính biến hình. May mắn Jack có cái mõm đặc biệt nên thằng bạn thân nhận ra ngay. Ngay lúc ấy, con trai của Jack tìm thấy một cánh cửa, đằng sau có tiếng người kêu cứu. Callum chạy lại mở ra, bên trong là vợ của ông già Noel và các đồng đội của anh bị mụ phù thủy bắt. Lúc này ông già Noel vẫn đang bị mụ phù thủy nhốt trong cũi, đưa lên xe chuẩn bị mang bán sang Trung Quốc. Nhóm Callum đúng lúc lao vào giải cứu, bọn lính của mụ phù thủy cũng lao ra, hai bên lao vào nhau cùng chơi hội đồng tổng cốc 225. Mụ phù thủy lúc này vụt lũ tuần lộc, chiếc xe bắt đầu mang ông già Noel đi. Callum và Jack đồng loạt lao theo, bám lên chiếc xe quyết giải cứu ông chú ngủ trong chuồng. Lên được chỗ buồng lái, hai ông tướng định bắt trói mụ phù thủy thì ôi thôi, mụ cho mỗi thằng một vả, bay xa ra hai hướng khác nhau. Jack lúc này bám được vào dây xích xe kéo, anh dùng hết sức đạp cho sợi xích bung ra, làm bọn tuần lộc chạy mất, chiếc xe lăn lông lốc trên đường băng. Callum mở cũi, cõng ông già Noel ra ngoài, nhưng ông vẫn còn chưa tỉnh. Đúng lúc này, mụ phù thủy hiện nguyên hình khổng lồ, có ba cái đuôi to lớn. Jack và Callum nhìn chỉ biết lắc đầu quỳ gối. Ngay lúc mụ chuẩn bị lao vào, Krampus ném hàng loạt quả cầu lửa vào mụ ta, lái phi thuyền lao xuống dưới. Krampus xuất hiện, nhìn mụ phù thủy rồi nói, Grayla, tôi và bà đều đã sai rồi, trẻ hư và trẻ ngoan đều là một, rồi có một ngày bọn chúng sẽ thay đổi. Nhưng vừa giảng đạo lý xong,
Krampus liền bị mụ phù thủy túm cổ, đập cho một trận, rồi ném dính tường luôn. Và khi mụ ta định bắt ông già Noel đi, Callum đã chắn phía trước và nói: "Dừng lại đi Grayla, tôi sẽ không để bà bắt ông ấy, dù có phải chết." Ngay khi Grayla định xuống tay với Callum, ông già Noel đã tỉnh dậy. Ông hét vang một câu và ngay lập tức trên bầu trời, đàn tuần lộc kéo về, húc mụ phù thủy bay vào chiếc xe chứa đầy quả cầu. Cuối cùng mụ ta đã bị nhốt bởi chính phép thuật của mình. Krampus xuất hiện, ông già Noel nhìn hắn mỉm cười và nói: "Cảm ơn em trai." Krampus vẫn cố cun ngầu rồi nói: "Chúc mừng Giáng sinh, anh trai, chúng ta sẽ gặp lại sau." Và rồi hắn lên xe đi mất. Ngay sau đó, mọi người tức tốc chuẩn bị đi phát quà Giáng sinh, vì chỉ còn 5 phút nữa là đến giờ xuất phát. Ông già Noel bước ra với trang phục Noel quen thuộc, và lần này, ông mời hai cha con Jack đi cùng. Bộ phim kết thúc tại đây, với lời nhắn nhủ rằng tất cả mọi người đều có mặt tốt và xấu. Sẽ rất khó để nói ai hoàn toàn tốt và hoàn toàn xấu. Nếu chúng ta không biết rộng lượng với mọi điều xung quanh, thế giới này sẽ mệt mỏi và đau khổ đến chừng nào. Cảm ơn các bạn đã cùng Ong Mê Phim theo dõi bộ phim này. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung thú vị tiếp theo. Chúc mọi người một ngày tuyệt vời.